leave suffering and attain bliss, and quickly realize no birth. We change a little bit, that's why I have to get used to a new one. Cùng thiên đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh duyên diệu pháp vương giao đạo ngã mùng, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, thấp chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Sucheroye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Tadakta Toya Daya Alahade Tamyo Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sangha, Chư Vị Chư Cha Rận, Cơ Vị Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thầy Tiên Hoa, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 16th of October. We are gathered in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are presently on slide number 292, 292. We have been discussing for last few months on the 6 Paramitas. Vài tháng vừa qua chúng ta đang giảng về cái lục Ba La Mật. The 6 Paramitas are the encompassing methods of practice in Hinayana. Cái Ba La Mật là cái pháp tu hành mà nó bao gồm tất cả những pháp tu hành bên Phật giáo Đại thừa đó đều nằm trong cái lục Ba La Mật. In other words, all and each and every single practice in Mahayana, including meditation, including Tibetan Buddhism, interpreting whatever, they all included in the 6 Paramitas. Tất cả những cái pháp mà tu trong Đại thừa nó không thể nào nằm ngoài được cái lục Ba La Mật. That's how important it is. And yet, very few people have explained, very few monks and masters explain thoroughly the 6 Paramitas, mà rất ít người giảng về cái lục Ba La Mật. Including my late master, ngay cái ngài cố ân sư của thầy Hòa thượng Tuyên Hóa đó. He didn't really elaborate that much on the 6 Paramitas. Ngài cũng ít giảng về lục Ba La Mật lắm. Okay. So that's why we took a long time to explain in greater details about this important aspect of Mahayana, these important methods of Mahayana. Thành chúng ta đã bỏ rất nhiều thời giờ để mà nghiên cứu một cách tường tận hơn một tí về pháp lục Ba La Mật này. So the 6 Paramitas, for those of you who are new to us, những người mới tới, they are the six of
classes of practices. Luật Ba La Mật nhắc lại với những người mới tới. Thứ nhất là bố thí, thứ nhì là trì giới. You first start out in Mahayana practice, Bhanan, by practicing giving. And then, because after you practice giving, then you have the blessings to be able to hold precepts. Vì quý vị nhờ cái bố thí, công đức của bố thí, thì quý vị mới đủ phước mà có thể giữ giới được. This is the common mistakes that most people make when they enter the doors of Buddhism. Những người vào cái đạo Phật, những người đạo Phật họ sai lầm chỗ đó, especially Hinayana, that they don't emphasize enough the importance of giving. Bên chẳng hạn như bên Nguyên Thủy, họ không có nhấn mạnh cái bố thí. People, you know, today we're gonna have a refuge ceremony. Sau khi mà cái lễ này khoảng chiều 3 gần 4 giờ, khoảng 4 giờ sẽ có cái lớp quy y, có cái khóa quy y, có cái bữa lễ quy y. And some people ask me, they received the precepts and broke somebody received the 5 precepts and broke the precepts. Có người hỏi với thầy là họ đã thọ ngũ giới mà lâu rồi mà họ phá hết tất cả ngũ giới. All 5 precepts, he broke them all. Người này phá hết tất cả 5 ngũ giới. And he says, what can I do? Can I repent? Người ta mới hỏi thầy, con có thể sám hối được không? I want to take them again. Ông nói tôi muốn sám hối để mà nhận cái thọ giới lại. So the real reason why you break the precepts, quý vị họ cũng biết rằng lý do quý vị phạm giới là tại vì quý vị không đủ phước thành phạm giới. You don't have enough blessings, that's why you break precepts. If you don't have enough blessings, if you have enough blessings, naturally you'll be able to keep precepts. Cái sự thật là khi mà quý vị đủ phước báo đó, tự động giữ giới được một cách dễ dàng. Very easy for you to keep precepts. When you don't have enough blessings, you can't keep precepts. Thành ra cái việc không đủ phước là không thể nào giữ giới được. And that's what my master said. He says, if you want to keep precepts, the reason you violate precepts is because you didn't practice giving enough. Ngài Thiên Hướng Hải giảng, Ngài nói là nếu như lý do mà quý vị phạm giới là tại vì đã không chịu bố thí. Okay, so the two of them, there's a sequence. Nó có một cái trật tự, có một cái thứ tự. Meaning, you first you want to practice Buddhism, Mahayana Buddhism, whatever you want to call it. You have to first start accruing blessings. Thành cái đường tu hành đó, phải bắt đầu với cái bước là mình tạo phước, tích tụ cái phước đức của mình. So far so good. You know, like for Westerners, you guys come in to Buddhism because you're interested in meditation. Như hàng những người Tây phương ta vào cái cửa Phật giáo tại ta thích thiền. Okay? And meditation is like step number 5. Thiệt ra cái thiền là cái bước thứ 5. And that's why you guys struggle so much. Bởi vì quý vị, những người Tây phương họ thiền một cách rất là khó khăn, cực khổ. You notice that? Most of them don't make it very far with meditation. Đại đa số những người Tây phương mà thiền, người ta không đi tới đâu hết. Any questions? Okay. And once the first step is to accrue blessings. That's by practicing giving. That's the easiest way to accrue blessings is to give. Cái bước đầu là phải tạo phước, mà cái phước mà tạo phước mà dễ nhất là bố thí. What is giving? You do charity work. Quý vị đi làm chuyện từ thiện. That's giving. You go to your church and help build the next wing. That's giving. Khi vào nhà thờ xây giúp xây nhà thờ là bố thí. Yes. Somebody just give money to print books and sutras. Có người bố thí để mà in sách kinh điển. That's giving. Or how about as simple as Go Yin coming to the Buddha hall and bow? See, I knew it already.
See, that's giving. Hoặc là vào cái Phật điện mà lại Phật, đó là bố thí. Do you realize, who knows that the first thing you're supposed to do when you come to the temple is go to Buddha Hall and bow 3 bows? Có ai biết là khi quý vị, việc đầu tiên quý vị nên làm khi vào cái nhà thờ, cái chùa là phải vào Phật điện là lễ 3 lễ. Anyone knows that? That's giving right there. Cái đó là bố thí ngay lập tức. You see that? How come we don't teach it anymore? Tại vì không ai dạy những chuyện đó. All right? So you give, and because of giving, you're able to lead a moral life. Vì quý vị bố thí, thành quý vị sống một cuộc đời đạo đức được. Leading a moral life means that good things happen to you. Sống đạo đức nghĩa là sao? Là chuyện tốt nó xảy ra cho quý vị. That's why it pays to do good and to be a good person. Thành ra khi mà sống trong cái sự lương thiện, trong sự đạo đức đó, thì cái chuyện cuộc đời quý vị chuyện tốt nó xảy ra không. In other words, if bad things happen to you because you break precept, nói cách khác, chuyện nó xảy ra xấu là tại vì quý vị phạm giới. It's very simple. Okay, nó rõ ràng như vậy đó. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, and because you are able to have a moral life, vì quý vị sống trong đạo đức, then you are able to become what? More patient. Vì quý vị biết đạo đức, thành ra bỗng nhiên trở thành một người kiên nhẫn hơn. Isn't that interesting? Patience is a very important part of life. Nói cách khác, cái đức tính nhẫn là một cái đức tính rất là quan trọng trong cuộc đời, trong cuộc sống, trong cái việc tu hành, also in cultivation. Okay, and because you're able to be patient, then the fourth step is, the fourth paramita is then you're able to practice vigorously. Và nhờ quý vị càng ngày càng kiên nhẫn, thành quý vị lúc bất cứ làm chuyện gì, nhất là tu hành, có thể tu hành hoặc làm việc một cách rất là tinh tấn. And that's the fourth paramita that we got to so far. Và đây là cái ba la mật thứ tư mà mình tới đây sau vài tháng, after a few months already. Okay, and we talked about what is vigor, what is let me backtrack a little bit. What is patience paramita? Nhẫn là gì? To be patient is the ability to endure that which cannot be endured. Nhẫn là những cái gì mình không thể nhận được. What does it mean? Nhẫn không được nhẫn như là sao? It means leg pains, chân nó đau. Yes, it hurts so much. Ngồi mà chân nó đau. Or it hurts so much up here. Your wife yells at you, hoặc là bà vợ mắng nhiếc, đau khổ dễ sợ lắm. It hurts a lot. Okay, up here. And you still are able to endure, và vẫn nhẫn được như thường. All right, why are you smiling like that? This man knows about patience. Cái người này biết về cái nhẫn clearly. Okay, so to be able to endure things that cannot be endured. Nhẫn là có thể nhẫn được cái gì mình không có thể nhẫn được. What does it mean? Nghĩa là sao? You know what it really means? Strength. Có là sức mạnh. Is it clear? Oh man, never mind. Well, use your imagination. Nhẫn có nghĩa là quý vị, khi mà quý vị có đức tính nhẫn, quý vị có cái sức mạnh, quý vị rất là mạnh. You're so strong. Okay, is it clear? Patience equals to strength. Nhẫn là sức mạnh. No two ways about it. The person who's patient
is very, very strong. Cái người mà nhẫn được đó, người có sức mạnh, rất đáng sợ. Okay? Agree, disagree? Okay? And because you are able to be strong, because you have the strength, then the next thing you need to cultivate on. Và vì cái việc có sức mạnh, tại cái việc cần làm gì nữa để tiến lên tiếp? You need to be vigorous. Có sức mạnh thì phải biết hăng hái, biết tinh tấn. You need to be vigorous. You need to be willing to go all out. Consistently. That's where vigor comes in. Có sức mạnh rồi phải biết xài nó. Okay? You keep at it. You don't give up. Okay? Vigor is that you keep at it. Tinh tấn là mình cứ hì hục mình làm việc. Okay? Any question? Ai thắc mắc gì không? That's a definition of vigor. Okay? And so far we're back to slide 292. Mình trở về lại tấm 292. And we make progress today, our text, and we get to the point very quickly today. And then only took me 20 minutes to get there. Thank you. He approves. Because I'm known to wonder. Thầy có cái mang cái tiếng xấu là rất xấu là cứ rất lạc đề tài hoài. And so we talked about vigor. Okay, vigor is a very important part of the practice. Cái tinh tấn rất quan trọng. And we have an anecdote here I want to share with you. There in China, there's two countries at war. Từ xưa bên nước Trung Hoa đó có hai cái nước họ đấu tranh với nhau, nước Ngô với nước Việt. The countries of Ngô and Viet. Okay. Why do I choose this example? By the way, quý vị biết tại sao thầy chọn cái câu chuyện này không? Anyone? Yes. Yeah, she said this is a person about the king who knows about patience and so on. And anyone else? Yes. You talk about him because he's from Vietnam. Yes, example and so on. None of you know this. You know this, I will give you $100. I'm in a betting mood ngày hôm nay vì biết con ông là thầy rất là táo bạo, sẵn sàng cho cái $100. I have $100 somewhere. Okay? If you guess right, you have the price is $100. Mấy cô sau đó mà đoán đúng thì cho $100. This is a private joke. In my prior life, when I was born in Vietnam, khi mà thầy sinh ở bên Việt Nam, you know, guess what my name was? Biết tên này là gì không? Ngô Việt. We all Ngô Việt. All the brothers, my brother and myself, call Ngô Việt. That's why anyway, it's a private joke. Anyway, so these two countries are at war. Hai cái nước là đấu nhau. And the Ngô king lost the battle, and therefore he was defeated. Okay, and he was the Viet army killed him. Thì cái ông vua Ngô đó bị thua trận và bị cái lính của Việt giết, bắn chết. Okay, and his son is Ngô Phù Sai. He swore revenge. Cái ông vua con đó, thái tử mới thề là sẽ trả thù cái mối nhục này mà trả thù cho cha mình. So what did he do? He ordered his attendant in his palace that every time that he walks out of his room, mà sai là những cái người nhân viên trong cái hoàng cung đó, mỗi lần ông bước ra khỏi cái phòng của ông đó, and he would remind him, hey, Phu Sai, that's his name. I mean, it's very, the Viet Cong, I mean, the Viet people kill your father. Did you forget? Nó là cái tụi Việt đó, nó giết cha ông rồi, ông quên chứ, ông có quên không? And the Ngô king would say, of course not. I would not dare.
Thì ông vua mới nói là đương nhiên là tôi không bao giờ dám quên cái thù này được. And sure enough, 3 years later, okay, he is able to avenge his father's death and defeat the Viet country. 3 năm sau trả thù được. So this is the illustration that this guy here is vigorous because you practice vigor by making vows. Cái bí mật của cái tu tinh tấn là cái gì phải lập nguyện. Okay, this guy worked very vigorously for 3 years because he swore revenge. Ông là thành công được tại vì trong 3 năm trời ông thề là ông sẽ trả thù cho cha ông. Swore to revenge his father's death. All right? That's the nature of vigor. If you want to practice vigorously, you have to set up vows. Thành ra quý vị muốn tu tinh tấn, ba la mật phải lập nguyện. All right? Now, does it stop there? Ngừng lại đó không? No, because now the Viet king, his name is very famous. This guy is very famous. Viet Câu Tiễn. Okay, I don't know the Chinese name. If you look it up in Chinese, I'm sure these Chinese people would know. Mấy cái người Hoa chắc biết Câu Tiễn là gì. Huh? Yeah, you know Câu Tiễn? He's famous. He's the one. He lost the war, and so he kowtowed to the whole country and asked for peace. Ông này ông thua, thành ra ông qua ông cầu hòa. And then, of course, meaning they had to pay them tribute every year. Thành mỗi năm phải cống hiến ông này. Okay, and so this king here was very forlorn day and night and was dreaming for revenge, plotting for revenge. Ông u sầu ngày đêm mà chỉ mong muốn tìm mọi cách để mà trả thù. So what did he do? He piled up firewood for bed. He piled up the firewood and turned that to make his bed. Thì ông ngủ trên cái củi đó. Okay, lấy củi làm giường. And he would put a bowl back here inside, and so he can smell the bowl, you know, and he can taste the bowl. Thành ra ông thấy để cái bao mật này gần cái giường đó, gần cái bàn ăn nào luôn này, để mỗi lần mà ngủ cái ăn đó, thấy cái sự cay đắng của cái sự nhục nhã này. Okay. And not only that, he plowed the field. His wife weaved the fabric. Just like ordinary his citizen. Thành ra vợ chồng làm việc cày ruộng, khâu vá như là người thường dân vậy. 20 năm trời, for 20 years. Okay, and during those years, trong 20 năm, what did he do? He welcomed, he recruited talented people. Trong 20 năm đó là chiêu hiền đại sĩ. And one more thing, does anyone know? Có ai biết chuyện gì khác nữa không? I left out on the slide here. Anyone knows about this guy here? He's pretty evil. Ông này nguy hiểm như sao? Anyone heard of Tây Thi? Yeah? Tây Thi? Yes? Xi sư, something like that, right? Nè, Thân Hương biết Tây Thi tiếng Tàu là gì không? Tây Thi, cái cô Tây Thi đó. See, this woman forgets about everything. Cô này quên lịch sử rồi, địa lý hết rồi. Bây giờ lo chuyện là Tây phương cực lạc không. This woman only thinks the Western bliss pill. Xi sư. Okay. Who's Xi sư? In the history of Chinese history and the Chinese literature, Xi sư is very famous because she has incomparable beauty. Tây Thi là nổi tiếng trong lịch sử người Trung Hoa tại vì nổi tiếng là đẹp, vô song. 4 đại mỹ nhân. One of the 4 most beautiful women in Chinese history. Does it ring a bell? Now you remember the name of this king now? Huh? You Chinese people? Nhớ tên tàu của ông vua này chưa?
What's his name? Câu Tiễn. Ngô Phù Sai. Huh? Câu Tiễn. Go something. You know? Okay, anyway. Go Tiễn. There you go. Yeah. The one who tried to take revenge for 20 years. 20 năm rồi. 20 years. So he worked hard for 20 years, and meanwhile he recruited talented people trong thời gian 20 năm trời đã làm việc cực khổ, chiêu hiền đại sĩ. And one more thing, he did very, very, very devious. He sent his concubine, gửi cô bồ tên là Tây Thi. He sent his concubine called Xi. Okay, to the Ngô King, gửi Tây Thi tới cống hiến cho Ngô Phù Sai. Isn't that devious? That's horrible. It's one of the worst things you can do with your enemies. Cái đó là cái chuyện mà nó tệ nhất quý vị có thể dùng đối phó với địch thủ của mình. Tại sao vậy? What happened is that Sishu is so beautiful. Tây Thi đẹp quá đi. Khi mà Ngô Phù Sai mà được Tây Thi qua một cái là quên hết chuyện triều chính. So when the Ngô King received the gift of Sishu, he fell in love with her and forgot about ruling the country. Quên hết chuyện lo chính sự. And that's why the Ngô country became weaker and weaker and weaker. Vì vậy cái nước Ngô càng ngày nó càng yếu. And so after 20 years, this Go Tiễn, this King Câu Tiễn, knew the time was right because his people are all behind him. Thì biết 20 năm trời, biết nước kia nó yếu rồi, biết dân mình nó hoàn toàn nó ủng hộ mình. Ông này mới khởi binh qua đánh diệt Ngô Phù Sai. So he raised an army, went over to the Ngô country and beat the heck out of the Ngô King. What are you Chinese talking about? See, now you remember. Now she remembers. Okay, cool. So, third slide, 294. So he successfully had his revenge. Do you see? This is two examples of in a Chinese history of where in order to succeed in their endeavors, these people use vows to induce vigor in their daily lives. Quý vị thấy trong lịch sử người Hoa, hai cái chuyện hai ông vua này đó, quý vị thấy rõ ràng là họ dùng cái nguyện lực để mà tinh tấn làm việc. Is it clear? This concept is not. By the way, this idea of vows is not prevalent. Is not available. Is not that commonplace in Hinayana. Cái nguyện lực này là một cái pháp mà bên Nguyên Thủy họ ít dùng lắm. Họ không hiểu cái tầm quan trọng của cái nguyện lực. In Mahayana, we rely a lot on a vow power. Bên Đại Thừa đó rất chú trọng cái chuyện nguyện lực. For example, ví dụ, can someone give an example of how the Mahayana practice that uses vow power? Quý vị cho thầy một cái ví dụ mà cho thấy rằng cái pháp Đại Thừa nó dựa vào nguyện lực mà tu. Anyone? Hai năm trời, 2 years, and they still don't get it. Tu 2 năm rồi vẫn chưa hiểu như thường. Yes. Maybe the Bodhisattva come back again and again. Okay. No. When we practice the hands and eyes, khi một cái vị tu thủ nhãn, there's a ring a bell now. What do we do? Trước khi mình tu thủ nhãn, what do we do? Trước khi mình tụng thủ nhãn mình làm cái gì? Nam mô Ta Bê Hoàn Chiên Bồ Sát Yên Wo Su Chư Yi Chê Pháp. Trước khi chúng ta luyện võ đó, before we practice,
the Dharma. What do? We make vows. I don't understand the meaning. Is it okay? It's in Chinese. It doesn't count for you. For you, it's you exempt. Cái người này hỏi thầy là không hiểu cái nguyện cái chữ tàu. Thầy nói mấy trường hợp mọi người không hiểu chữ tàu, như trường hợp cô này mình miễn, mình tha thứ cho cô. Okay. In her case, it's hopeless anyway. So, okay. So, you see, Mahayana. You see that? I vow to know all the dharmas, to make a vow. It's a huge vow. Quý vị thấy cái nguyện nó dễ sợ. Tôi nguyện sẽ biết hết tất cả những cái pháp. And that's why I'm telling you, the hands and eyes is a huge Mahayana Dharma. And quý vị thấy cái pháp tụ nhãn nó dễ sợ lắm. And that's why the reason we make these vows, quý vị có biết cái bí mật không? You'd like to know the secret? Tại sao mình làm như? Why do we spend 3 minutes reciting like that every single time? Tại sao mình mỗi lần mình tu thời giờ đã eo hẹp rồi, tại sao mình mất thêm 3 phút để làm cái gì? Why is that? Anyone knows? Because the bigger your vows, the bigger the results. Cái nguyện lực đó, nó càng lớn chừng nào thì cái kết quả nó càng lớn chừng đấy. And you cannot become a Buddha unless your vows are unlimited. Quý vị không thể nào thành Phật được trừ phi cái nguyện của quý vị nó vô tận. If you say that I want to be a trillionaire, quý vị nói là tôi muốn trở thành một cái trọc phú. That's nothing. Biết không? Em mình nói là mình muốn trở thành trọc phú, cái chuyện nó chả nhầm nhé. Cái muốn thành Phật là phải cái chuyện mình làm nó phải vô tận, cái tâm mới trở thành nó vô tận. Your mind has become infinite. Questions? Looks like we lost someone. Let's see, lie down. Cô chắc ngồi xuống ngủ cho nó giấc cho nó ngon. You said, I think I'm going to lie down and any question? See, that's so important. Anyway, so that's why vow power is very important. Thành cái tu hành bí mật của Đại thừa, okay, là ở cái nguyện lực, is in the vow power, and you have to give credit where it's due. Thành một cách thành thật. I didn't learn about this until Master Hẩn Trạng taught. Thầy cũng học về cái pháp nguyện lực này, tới khi mà xuống chùa Long Beach gặp thầy Hận Trường mới dạy cái này. Because he said part of the hands and eyes is to make vows. Thầy Hận Trường lúc mà thầy truyền tụi nhỏ cái pháp tụ nhãn, thầy mới dạy tụi nó là các con biết không, các em biết không, là cái tụ nhãn này nó phải dựa vào nguyện lực tu mới được. The hands and eyes depend on the vow power in order to successfully accomplish it. Isn't that cool? That's Mahayana for you. Cái đó là tinh thần Đại thừa, thưa quý vị. And the reason you people have never heard about it, và những cái người mà chưa bao giờ nghe chừng này chứng minh, what does it prove? You all Hinayana. Quý vị toàn là tiểu thừa hết. Mahayana, we do vows. Cái Đại thừa chúng ta là lập nguyện. Okay. Questions? Isn't that wonderful? Cái đó con thấy bởi vì cái phía của con thầy coi cái pháp thầy hiểu ngay là nguyên thủy như vậy. Vẫn chưa hiểu. Con không có lập nguyện đó. Cái thành tựu nó nhỏ, nó rất là nhỏ. Hiểu chưa? Anyway, where are we? Okay, so anyway, so these in the history, in Chinese history, trong cái lịch sử người Hoa đó, these two kings are really greatly admired for their vow power. Trong cái lịch sử người Trung Hoa đó, thì hai ông vua này đó rất nổi tiếng vì người ta cái người đời đó rất là thán phục cái tinh thần tinh thần báo thù của hai ông vua này, mặc dầu hai mục tiêu nó khác nhau. Even
The goals are different. They highly revered for those, highly admired for their vigor and their vows. Okay, all right. There's a typo here. But however, from a Buddhist perspective, thì theo cái phương diện Phật giáo mình, it's a rather vicious cycle. Làm như vậy nó không có lợi gì, thiệt ra không có lợi gì hết. Because you keep on taking revenge upon each other. You bestow destruction on each other's country. What for? Mình đem cái sự báo thù để mình giết người ta rồi tàn phá cái nước người ta, có lợi gì? What's the point in doing that? So that's precisely the point about the vigor. Okay, you are vigorous in order on the right cause. Để tập là mình tinh tấn để làm những cái đại sự, chứ không phải làm những cái chuyện tiểu sự. Okay? The right cause is to become a Buddha. Nói cái khác là cái đại sự là trở thành Phật. And that's wisdom. Cái đó là cái trí huệ, thưa quý vị. Questions or comments? Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, sir. Is it possible to make a vow prematurely? Like what? Well, I suppose. Give an example. I vow to make him pay. Yes? Yeah, like a precept. What? Perhaps is it premature to make a vow with the precepts? Like what? Well, I guess you have a choice. I vow to keep this precept lifetime after lifetime. Or you're fearful of breaking them. I don't get it. Can you elaborate a little, please? Well, let's say perhaps there's a vow to not lie. Okay. And in general, it seems easy to do, but perhaps we work, we have employment, we have bosses who tell us to do things that are probably not honest or truthful. Yeah. Did you do it? No. Like Not me. Yes. That's without thinking. Yes. Well, that's what thinking, but it causes discomfort. Yeah. Discomfort from? Well, I don't always want to do everything that I'm told to do. Mm-hmm. So I still don't understand. Are you concerned about breaking the vows, or? Yeah, I mean, if I do something that a boss tells me to do and it's not honest. Okay. Oh God. Why don't you guys ask these kinds of questions? Why don't you? This is the problem, you Westerners. Mấy cái người Tây phương kỳ cục. The Asians, they never ask these types of questions. No, they don't. Trust me. We had it last week, the same kind of questions. Trying to bring more problems in. No wonder. This is really a conspiracy. So here's what happened. The vow is a very difficult dharma. Cái nguyện nó khó lắm. Because usually you need to make the proper vows to get there. Cái quan trọng của cái pháp nguyện là quý vị phải biết lập cái nguyện. You have to know what kind of vows to make. Okay? First of all. Therefore, we just went to the example here. To vow for revenge is not a good vow to make. Thành mình cho cái gì mới cho cái vị thì cho cái ví dụ đó. Mình nguyện trả thù, thề trả thù người ta là chuyện không nên làm. Okay, it's not productive. Okay, it's destructive actually. Mình nguyện mà báo thù người ta là cái chuyện không có tốt. Okay, so you make vows to benefit others. Okay, mình lập cái nguyện để mình giúp đỡ người khác. Okay, and in the process of making vows, khi mình lập nguyện như vậy, usually what happens, chuyện xảy ra thường
what happens is that you make the wrong vows. Thường thường quý vị lập những cái nguyện sai lầm. You know, like for example, you say, I want to be married to you lifetime after lifetime. Chẳng quý vị nói, honey, I love you so much. I vow that we'll be husband and wife for lifetime after lifetime. Chẳng nói, anh yêu em quá đấy, anh yêu em không thể tưởng tượng. Thành ra anh nguyện sẽ đời đời kiếp kiếp, anh sẽ làm vợ chồng với em. Okay? That's a wrong vow to make. Clearly. Yes? Yes, ma'am. Can you comment about something that you made? We're coming to that. We're coming to that. Okay, so it has along with Jim is asking about, you know, I think we look at the big picture. Don't worry about the small things, you know, like lies, that's no big deal. Come on. Mình phải lo những cái đại sự, đừng sợ mình nói láo là chuyện nhỏ. Who doesn't lie? Come on. Ai mà không nói dối? Who doesn't lie? By the way, raise your hands. Ai không nói dối, giơ tay thầy coi nè. See, I rest my case. We all lie. So what's a big deal? Okay, so it's a wrong. So sometimes you make the wrong vows for the wrong reason. Tại trong cái sự say mê, mình lỡ nói một câu, mình hối hận đời đời kiếp kiếp. You say the wrong things in a moment, in a heat of passion, and that you regret, you know, lifetime after lifetime. Okay, so what do we do? Làm sao bây giờ? You can undo the vow. It's no big deal. Cái đó nó dễ, cái việc chỉ phá cái nó là bỏ cái lời nguyện đó thôi. Okay, you go, go in front of the Buddha and go in front of your wife. The Buddha is a little bit safer. Cái vị tới trước mặt thay vì tới mặt vợ, tới trước mặt Phật á, là mình nó an toàn hơn tí. Vì sao nha? I made a wrong vow. I like to undo it. Rất giản dị. Cái vị nói là con lỡ dại, biển nhỏ nó làm thiếu sáng suốt đi. She obscured my mind for a while, and now I regret it. So I want to retract my words. Có quyền rút lui. Okay? It's that simple. There's nothing to worry about. Same thing. You worried about, you know, the lying, taking a vow, and then you worry about, you know, you're going to violate a vow. You just retract it. It's no big deal. Okay? Có quyền rút lui. Okay. So what happens is in our world is my Master Sri Hoa used to correct his pupils' vows. And Ngài Đức Hóa hồi trước còn sống á, thì chuyên môn bỏ rất nhiều thời giờ sửa những lời nguyện của đệ tử mình. He says that's a wrong vow to make. Phải sửa hoài. And so what's the importance of making the right vows? Lập những cái nguyện đúng để làm cái gì? The importance of the vows is that you make it in front of the Buddhas and Bodhisattvas. Khi lập cái lời nguyện trước Phật Bồ Tát, it's very smart, rất là khôn. Because if you do that, you actually are asking them to be a witness. Khi mà lập nguyện như trước Phật Bồ Tát như vậy, trước tượng Phật, trước tượng Bồ Tát như vậy, là quý vị xin họ làm nhân chứng cho quý vị. And what's more, và hơn nữa là họ sẽ giúp đỡ quý vị để hoàn tất cái nguyện đó. And moreover, they will assist you in accomplishing your vows. Isn't that cool? Didn't know that, quý vị biết hả? That's why you shouldn't be afraid to make huge vows. Thành quý vị không có cần sợ lập những cái đại nguyện. You see, every time we do the ceremony, we look at it, you know, mỗi lần mình tụng thu nhãn, mình nhìn các ông tiến hóa, you look at the Buddha and say, I vow to know all the Dharma. Tỉnh bơ, huh? Be my witness, yes. So in that case, you're not asking for help and they just come to help you because you made a good vow and you are working. Yes, because it is a worthwhile vow. Then you don't spend too much blessing in that case because they voluntarily. You create a lot of blessings when you make vows, the right vows. Khi mà quý vị lập nguyện mà đại nguyện mà đúng, quý vị tạo rất là nhiều phước. You create incredible blessings. It's very cheap. You do a lot of stuff on the cheap. Don't ask and just make right vow and then they come for free. And of course, after you make vows, you have to be vigorous in trying to accomplish those vows.
Thì đương nhiên sau khi cái việc lập nguyện là phải tinh tấn, nỗ lực để mà thành tựu cái nguyện của mình. That's what it's about. And because you make those vows, suddenly you receive help, you receive more energy, and you are a lot more invigorated in your work. Thì nhờ cái nguyện đó, quý vị có được sự hướng dẫn, có được cái sự tinh tấn, có được cái sự sức lực nhiều hơn lúc trước, hăng hái hơn lúc trước. Okay? So far so good. That's very Mahayana. Cái đó là đại thừa đó quý vị. Okay? Very few people understand it. Ngoài đại thừa không ai biết cái chuyện này hết. So far so good. That's why you have to make the right, when you make you apply yourself to a worthy cause. Cái tinh tấn quan trọng ở chỗ quý vị phải chọn cái chuyện tốt, cái mục tiêu tốt. So you vigorous in doing good, tinh tấn để mà làm chuyện tốt. And you also vigorous in suppressing evil. Và quý vị tinh tấn để mà đè nén cái ác. So far so good. All right. Moving on. Tiếp tục. Any other questions? 295. 295. Another example of the Buddha's vigor. Cho một cái ví dụ của cái sự tinh tấn của Đức Phật. He says, for innumerable kalpas, I gave my head, my eyes, my marrow, my brains to beings to satisfy their desires. Ngài nói, đã biết vô lượng vô biên kiếp rồi, ta đã hy sinh cái đầu, mắt, não, tai, tóc, mũi họng để giúp chúng sanh đạt cái ý nguyện của họ. All right? And when I was observing morality, khi mà tôi tu cái giới ba la mật, observing patience và tu cái nhẫn ba la mật, and meditation và tu cái thiền. I live in mountains and forests, thì tôi sống ở trong rừng, trong núi. My body dried up, cái thân tôi nó khô héo lên. And sometimes I observe fasting, và nhiều khi tôi lại tuyệt thực. Sometimes I broke away from taste of pleasure, và nhiều khi tôi bỏ những cái hứng thú. And sometimes I underwent torment of curses, dishonor, knife and stick. Nhiều khi tôi là bị dày vò bởi cái mắng nhiếc, chửi bới, bị cái nhục nhã, bị đánh đập, bị đâm chém. Okay, and that's how my body wasted away. Vì vậy cái cơ thể tôi nó tiêu mòn. Okay, next. And I was always in meditation, exposed to sun and morning dew, painfully sought wisdom. Và tôi luôn thiền. Và trong ngoài trời đó, có nắng mưa cũng vẫn thiền. Và tìm một cách cực nhọc để tìm được cái trí huệ. I recited sutras, tôi đọc những kinh. I meditated, thiền, question, discourse, đi hỏi, đi thỉnh vấn, thỉnh giáo và đi giảng cho người ta nghe. Because you cannot question without explaining. Muốn hỏi thì phải giảng. Okay? And by my knowledge, to divide the dharmas in good and bad, tôi làm biết bao nhiêu chuyện, như là phải chia giác pháp thành tốt với xấu, coarse and subtle, vi tế hoặc là thô, false and true, sai là đúng, frequent and rare, thông thường hay là rất là hiếm. I pay reverence to innumerable Buddhas. Tôi đã đảnh lễ vô lượng vô biên Phật. With zero exertion, I sought qualities, và tôi rất tinh tấn để tìm những cái hay. I wanted to perfect the five virtues. Tôi muốn thành tựu 5 cái đức. But at the time, I attained nothing. I did not acquire virtues of giving, morality, patience, exertion, samadhi and wisdom. Nhưng nếu lúc đó, mặc dù làm cực khổ như vậy, tôi chả được cái gì hết. Tôi chả được những cái đức của cái lục ba la mật là bố thí, giới, nhẫn, tinh tấn, thiền định và trí huệ. All right. Lastly, 297.
Then I met burning lamp Buddha, Dipankara. Lúc đó, trong lúc tuyệt vọng như vậy đó, thì tôi mới gặp được Đức Phật Nhiên Đăng. Okay? I cast 5 lotuses at him. Thì tôi mới cống hiến cho Ngài 5 cái hoa sen. Spread out my hair on top of a mud as carpet for him. Và lúc đó tôi mới xả cái tóc tôi ra để mà trải đường đi cho Đức Phật. And then I attained patience and dharmas. Okay. Lúc đó mình đắc được cái vô sanh pháp nhận. Who knows about this? Có ai biết chuyện này? Because it's a simple act of making offering. Sau khi tu hành cực khổ, he went through a lot, okay, and then he got nowhere. Tu hành cực khổ vậy sợ mừng đi tới đâu hết đó. Bỗng nhiên gặp được Đức Phật. And then one day he met Dipankara, the burning lamp Buddha. Một ngày kia, trong cái tuyệt vọng thấy được gặp được Đức Phật, and he gave rise to this desire to make an offering to him. Thấy Đức Phật đẹp quá, trang nghiêm quá, phải phát cái tâm muốn cúng dường cho Phật. He offered his body, cúng cái thân của mình cho Phật. That's a significant, that's a symbolic of that. Okay? Ông trải cái thân ra với cái tóc ra. You know, back then the hair is like untouchable. Đi xưa cái thời cái tóc của họ là quý dễ sợ, không ai có quyền đụng cái tóc này. You cannot touch his hair, and yet he spread his hair out, said, you know, please walk over this so that you don't dirty yourself. Okay, because of that, okay, because of that desire to make the ultimate offering of his body, sẵn sàng cống hiến cái thân của mình, he attained the patience or non-production of dharma, và sanh được cái pháp nhận, chứng được cái pháp nhận. Alright, and he understood the 6 paramitas, and he attained liberation, và đắc được cái sự giải thoát. Alright, and I saw innumerable Buddhas of the 10 directions. Lúc đó nó thấy được vô lượng vô vi Phật trong 10 phương. And then I obtained the realization. Lúc đó tôi mới thiệt sự là thành tựu được cái tinh tấn. Then I accomplished the Vigor Paramita. Lúc đó mới là thành tựu được cái tinh tấn ba la mật. Okay? And he found equanimity. Lúc đó thấy được cái sự bình đẳng của tất cả vạn vật. That's how it happened to the Buddha. Cái đó là cái bằng chứng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cho quý vị thấy. Questions? Wonderful, quý vị thấy tuyệt vời vậy sao? These are the secrets. Quý vị thấy it's when you practice the Vigor Paramita, quý vị tu cái tinh tấn đó, sometimes it seems so hopeless. Nhiều khi thấy nó vô tận cùng, vô cùng tận. Mình hết sức, you at the end of your rope. Okay, and that's when great things happen. Lúc đó chuyện kỳ diệu nó xảy ra. Okay. And one thing my master told me, Đức thầy ngài Tiên Giáo này nói một kia, thầy nói câu này, thầy nói là the importance of making vows to help you accomplish your Vigor Paramita. Ngài nói là cái nguyện đó, lập nguyện, đại nguyện nó giúp quý vị thành tựu được cái tinh tấn. And not only that, because a lifetime after lifetime, the Buddhas and Bodhisattvas will come and remind you of your vows. Chuyện tuyệt vời hơn nữa là đời kiếp kiếp á, là Phật Bồ Tát sẽ tới nhắc quý vị những cái nguyện đó để mà đốc thúc quý vị mà tu hành, to encourage you to in the right direction. All right? It's too boring. Huh? Nghe nhàm chán. Would you rather have some gossip? Nghe muốn kể chuyện thị phi không? Okay. All right. So finally, 298. So again, by definition,
nhắc lại quý vị. Okay. Definition. Vigor is to do wholesome deeds, okay, and that already started and do wholesome deeds you have not done, and stop the bad deeds that hasn't occurred, and do more of the stop more of the bad deeds that has yet to occur. Okay, so that's by definition. Cái tinh tấn quý vị nhớ như vậy, nó định nghĩa là mình phải làm chuyện tốt và ngừng chuyện xấu. So basically, so you stop, you do the good stuff and you don't do the bad stuff. Okay, that's fundamental to vigor. Okay, but no Chinese or Indian, because our Dharma comes from the Chinese or from the Indian, đều cái khổ là cái pháp mà tinh tấn này là nó từ bên người Hoa, bên Trung Hoa với từ bên Ấn Độ qua. How do you do number 1, number 3? Làm sao mà làm cái 1 với 3? Meaning that how do you do something good that has not arisen yet? How do you stop bad deeds that you haven't done yet? Huh? How? I know that no one ever asks this. No Chinese or Indian ever asks this. Okay, and I imagine that in you guys, the Westerners, you ask these types of impossible questions. Thầy hỏi trước để thay thế những người Tây phương hỏi trước giùm quý vị. How can you it hasn't happened. Why? How can you be vigorous in how do you realize number 1, number 3? Sao làm những cái mà nó chưa làm? Am I making sense? Does the question make sense? Yes. Câu hỏi có ý nghĩa không? Not really? Well, it's so obvious. Yes? Engage in wholesome acts. If you know what wholesome acts are, you see an opportunity to engage in a wholesome act like an opportunity to give. You take it, and you know what temptations are, and you know to avoid them. That's number 3. But there's nothing to it, really. By pre-programming, okay? By programming your mind to be straight, to be true, and to be compassionate. Muốn làm những chuyện đó nó cần đòi hỏi cái tâm quý vị, phải biết cái tâm quý vị thì thiệt sự nó phải thẳng thắn, nó phải chân thật và nó phải từ bi. You don't get it yet, but eventually in the future, I hope someone else will. What is a straight mind? Tâm thẳng là gì? Trực tâm là gì? What is a straight mind? Good question. Người ta hỏi thầy, trực tâm là cái gì? Cái cô nấu ăn đó, 2 cô nấu ăn sao? Trực tâm là cái gì? I asked them, the women, the cooks back there. Quý vị biết không? Trong cái thiền đường á, mấy cái người nấu ăn là mấy người giỏi, mấy người rất là giỏi. I have in a tradition, a Chan tradition, the cooks are really the superior cultivators. That's why you can ask, can hỏi truy cho nó tới nơi tới chỗ. Trực tâm là cái gì? What's a straight mind? Kim. Thẳng thắn, she says I'm straightforward. Okay, what's Anyone? Yes. It isn't influenced by temptation. Not influenced by temptation. Không bị ảnh hưởng bởi cái sự tham lam. Bị quyến rũ. Không bị quyến rũ. Anyone? Yes, sir. You show appreciation. That's why you do those things. Mình có những hành động tại vì mình nó từ cái tâm mình ra. Do from your heart. What's a straight mind? Trực tâm, yes sir. We're morally good.
Morally good, trực tâm? No. You don't have to be morally good. Huh? What's straight mind? No affliction mind, không bị phiền não. See, it's a simple word like a straight mind. You can't even answer. Cái gọi là cái trực tâm mà quý vị trả lời không được nữa. Cái cô Lan, trực tâm là cái gì? He says, I don't know. What is that? Cái đó là cái gì? Straight mind. That's straight mind right there. Cái đó là trực tâm đó. You see it? That's a straight mind right there. I asked her, what is straight mind? She says, I don't know. Đó là trực tâm. Exactly. Cái đó là trực tâm. You understand? Cái hiểu không? You get it? Đó là trực tâm. Why? Là trực tâm tại sao? Why is it a straight mind? Honesty? Thành thật. Well, I don't know. Let's not go too far. Cái thành thật mà hơi quá lố một tí. Okay? What else? Học cái sai lầm của mình. What is the characteristic of a straight mind? Cái tâm nó trực nghĩa là gì? Yes. No thinking. Absolutely. No, that's the nice try. Trực tâm là không có suy nghĩ. Straight mind, you don't think. Okay? Không có suy nghĩ. You notice in your daily life, there's the time that your mind is very straight, right? You like it? No. Có nhiều khi cái vị thế tùy ý trong cuộc đời của mỗi ngày của mình đó, nhiều khi mình trả lời rất là thẳng thắn, cái đó là trực tâm đó quý vị. That's a very, very good thing to cultivate. Cái tâm nó trực như vậy rất là tốt. Okay? That's part of your Buddha nature. Đó là Phật tính quý vị, nó hiển lộ ra đó. That's your Buddha nature. Your straight mind is part of your Buddha nature. Okay? All right. Any other questions? All right. We move on to more, secular and more worldly things. Mình giảng mấy kinh mà nó cao, nó cao siêu quá, không ai muốn nghe hết đó. You only can do so much. Mình giảng cao siêu vừa nhiều quá, người ta buồn ngủ. He said it's too sophisticated. He says I don't understand. Yeah. Anyway, okay. So straight mind is not thinking. So far so good. Cái trực tâm là không có suy nghĩ. Okay. What about the true mind? Chân tâm là gì? What's the true mind? Chân心是什么？直心，真心。So for example, this is bởi vì cái trực tâm nó khó, nó is very rare, cái chuyện nó khó. For example, you go see a chant master, gặp cái bà tới đó, cái cô cái nói là mới cái viện thẩm mỹ về. She just got out of the beauty parlor and went to see a chant master. You like my hair? No. She spent $500 on a hairdo. Mới trả 500 đồng làm tóc. Thầy thích tóc con? No. Nó là trực tâm. Dễ sợ không?
And that's the problem with the child patriarchs. They're not real popular. Mấy cái ông tổ sư thiền ít người thích lắm. They have straight mind. Cái thiền tông là straight mind. You slice through it. Không có nó quanh nó con. Okay? Right on the nose. Okay? And what about the true mind? Chân tâm là gì? What is a true mind? What does it take to have a true mind? Yes. Of contrition? Concentration. Chú tâm. You can concentrate on the bad stuff, right? Like these guys concentrate on taking revenge. Yes. No. That's a straight mind. Yes. Maybe a mind with no thought. Mind with no thought. That's a straight mind. Yes. The one back there. Mind of wisdom. Not quite. Trí huệ, không có tư tưởng. Yes. What else? Trực tâm là không có suy nghĩ nha. Không có suy nghĩ. Có gì nói nấy. Có gì nói nấy. Có gì nói nấy. Okay. Whatever you have, you spit it out. Wherever you spit it out. It's that simple. Yes. Chân tâm là cái gì? He is sincere mind. You're not quite. I'm looking for. Yes. Fearlessness, không có sợ. Not quite. Không, cái này là chân tâm, không phải là trực tâm. Trực tâm là thẳng thắn. Trực tâm là thẳng dễ sợ, thẳng như ruột ngựa vậy. Nhưng đều cái chân tâm, cái chân tâm là gì? What is the true mind? Yes. The man back there hiding. Yes, the Buddha mind. Yes, anyone else? Yes. A mind that can't be led astray. From what? Can't be led astray. Can be led astray. He's getting close. Cái tâm này không thể bị cám dỗ được. Cannot be led astray. What else? Yes, sir. Meditate mind. Meditation. No, meditation doesn't always necessarily produce a true mind. Meditation can produce a very devious mind. Thiền nhiều khi tạo những cái tâm rất là độc ác. Yes. He said, not discriminating. Not quite. Not discriminating. Yes, sir. No ego? No what? No ego. Không có bản ngã. Getting close. Yes. Anyone else? How come the monks and the left wing people, they don't say anything? Cái mà thầy thất vọng những cái week after week, my left wing people, they never raise their hand on the important Mahayana concept, những cái quan niệm rất là quan trọng đại thừa này. Học trò xuất gia thầy nó trốn đâu mấy hết. They all disappear. Yes. Yes. Focus on the goal. Not quite. How do you have a true mind? Làm sao quý vị có cái chân tâm được? Anyone? Yes, sir. No attachment. Not quite. Too many answers already. Yes. Eliminate false mind. Yes. Phật Bồ Tát is a Buddhism Bodhisattva. That's also correct. Yes. Anyone else? Huh? Honest? What? This lady here. Precept? Very good. The true mind is virtuous mind. Virtuous mind. Virtuous. If you're virtuous, you're true. Quý vị mà có đạo đức á, là người chân thật. Cái chân thật là cái đạo đức. You true, that's virtue. Make sense? Does it somehow make sense? Somewhere strike a chord somewhere? Tự nhiên cái tâm quý vị thấy nó còn có lý ở trong đó. You know? Yes. Okay. Finally, how can you be compassionate? Cuối cùng hỏi quý vị, làm sao mà từ bi bây giờ?
Compassionate. The question mark. How can you be compassionate? Làm sao mình từ bi? Yes. Forget it. Forgive. Tha thứ. Được chưa? It's not quite. Yes. Anyone? How can you be compassionate? No discrimination. Không phân biệt. Went through suffering already. Mình thấy cực khổ. Yes. Helping your enemy. giúp đỡ kẻ thù của mình. Yes. Generous, rộng lượng. Yes. Giving. Yes. What? Take a loss, chịu thiệt thòi. You're getting close. Yes. Forgive. Yes. Ông thầy già. He want to end people's suffering, làm người ta muốn chấm dứt cái khổ người ta. The cook back there, the chef, cái đầu bếp. She said, give joy to others and rescue them from the suffering. Yes. Make vows, lập nguyện. This man he really takes very good notes. Cái này có nghĩa là ghi chú rất là giỏi. Yes, anyone else? Yes. This lady is very creative. She doesn't give up. Very vigorous. Cái người này rất là tinh tấn. Send everyone to the Pure Land. That's it. Your compassion is your enlightened nature. Your enlightened nature, your Buddha nature is naturally compassionate. Cái Phật tính của quý vị nó tự động, rất là từ bi. Thành cái từ bi quý vị nó khởi từ cái Phật tính quý vị. Conversely speaking, in other words, your compassion arises from your enlightened nature. You see? It's there already. Quý vị thấy, quý vị từ bi được là tại vì quý vị sẵn có cái Phật tính ở trong đó rồi, thành ra từ bi nó khởi lên. See that? Yes. And you have to be in touch with it then. Yeah. Yeah. How do you become in touch with it? It's actually pretty advanced. How do you become in touch with it? That's a very good point. Ông già này cũng có lý đó. Ông nói mình phải có cái sự liên hệ với nó. How do you come in touch with it? How? Meditation, thiền. How? By lục ba la mật, six paramita. By talking. Very good. Yes. Move on. Keep going. By wading into the mud. Wading into the mud. That's the expression in Mahayana. Đi vào cái bùn. You get it? No? Tinh bút tổn. Wading into the mud. Entering the mud. Going and live in a toilet. Đi vào cầu tiêu mà ở. That's compassion. Cái đó, you intentionally wade into the mud. And that's only a bodhisattvas can do. Cái người Bồ Tát mới làm vậy được, thưa quý vị. Only bodhisattvas they know
They know that it is dirty, it is a lot of suffering, and yet they say, I'm still willing to do it out of compassion. Biết là vào cái chỗ khổ, mình biết là mình sẽ bị khổ sở, cùng cực dễ sợ lắm, mà vẫn đi vào như thường. See that? They know they're gonna suffer big time, and yet they're still willing to do it. That's the difference between the Bodhisattva and the Arhat. The Arhat says, that is not clean, that's impure, that's too much suffering, it's nonsense. I don't want it. Okay? Bodhisattva says, yes, it's true, it's dirty, it's filthy, it stinks, it sucks, all those bad things. But I like to taste it. And that's compassion. Cái đó là cái từ bi đó. Tại vì họ biết, Bồ Tát biết là nó dơ bẩn, nó tồi bại dễ sợ mà tại mình vẫn tới gần nó để mà cứu nó. Cách duy nhất mà cứu nó là phải tới gần nó. If you want to save them, you have to get close to them. That's the only way to save them. Cách duy nhất mà cứu tụi nó là phải tới gần tụi nó. That's the truth of the universe. You want to save them, you have to draw near them. Muốn tới gần, muốn cứu nó, phải tới gần nó. All Buddhas and Bodhisattvas have always done that. Tất cả Phật Bồ Tát đều làm như vậy. Questions? Is that clear? Hiểu không? I assure you, this is the first time that the three minds of the Buddha is presented like this. Cho cái lần đầu tiên giảng quý vị biết á, là trong cái lịch sử của Đại Thừa, Phật giáo Đại Thừa xứ Mỹ tiếng Anh này á, lần đầu tiên người ta giảng quý vị cái tâm nó như vậy. You will not find it not in Chinese, not in Indian, not in Sanskrit, not in simplified Chinese, not in traditional Chinese, not in Vietnamese. Okay. Because this is American. Tại cái này là Pháp của người Mỹ. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. When your mind is straight, is true and compassionate, khi cái tâm quý vị nó vừa trực, nó vừa chân, nó vừa bi, then you no longer see vigor as vigor. Thì lúc đó quý vị cũng còn thấy tinh tấn là tinh tấn nữa. Okay? Then your practice is very joyful. Lúc đó quý vị tu hành mặc dầu trong buồn, even though you're in mud, even though you're in the toilet, mặc dầu sống trong cầu tiêu, you still find a lot of joy. Vẫn thấy cuộc đời rất là vui vẻ. Okay? And the happy days are here again. Và được hạnh phúc. Questions? Yeah, cool. Don't think that Bodhisattvas are dumb. Quý vị đừng có nghĩ rằng là mấy Bồ Tát Phật là khờ đâu, chui vào buồn là dại đâu. To go into the mud is a mistake. Not at all. They find the kind of joy that the arhats cannot find. Thì những cái ngài Bồ Tát Phật mà phải làm những chuyện như vậy, họ có những cái thú, có những cái sung sướng, có những cái hỷ lạc mà cái người A-la-hán không có được. The arhats have no way to experience it. Serious. Cái đó là sự thật. Don't think that Bodhisattva and Buddhas are stupid. Đừng nghĩ Phật Bồ Tát là khờ đâu. Họ khôn lắm. Okay? They go into the mud to practice the six paramita. Phải chui vào cái buồn để mà tu lục ba la mật. Okay? You cannot practice six paramitas in Nirvana. Quý vị không thể nào ngồi niết bàn mà tu lục ba la mật được. It's not possible. All right? All right. Any questions on the Vigor Paramita? Có ai có thắc mắc gì về cái tinh tấn ba la mật hay là không? Okay. Next slide.
We move to the fifth paramita. Mình bàn tới cái ba la mật thứ 5. It's called Samadhi Paramita, gọi là cái định ba la mật. Okay, Samadhi paramita is basically you practice meditation. Định có nghĩa là quý vị tu thiền. Okay, if you practice with vigor, khi mà quý vị tu tinh tấn đó, then you can enter Samadhi. Thì lúc đó quý vị rất dễ mà nhập định. This is what the Hinayana people don't understand. Tại cái bên nguyên thủy họ không hiểu cái chuyện này. Mahayana we know how to bring you, to help you improve your Samadhi power. Thành bên Đại thừa chúng ta đã có những cái pháp giúp quý vị phát triển định lực quý vị, because we understand how to get you there. Vì chúng tôi biết cái phương pháp để dẫn quý vị vào cái định. Mà những cái tông phái khác họ không có thấy rõ ràng bằng cái thiền tông, bằng cái Đại thừa. The outside of Mahayana, they don't have a very good understanding how to do it. Ngoài Đại thừa đó, họ không hiểu được cái quá trình để mà tới đó. Only Mahayana you understand. Đại thừa mới hiểu thôi. That's why when you listen to explanation of Hinayana meditation versus Mahayana meditation, there's a huge difference. Thành ra quý vị nghe cái người thầy, người sư mà giảng về nguyên thủy, về thiền đó, về nguyên thủy Đại thừa đó, về Đại thừa, thiền Đại thừa, nó là một trời một vực. Cái Đại thừa nó chi tiết vậy sao? In Mahayana Chan, it is so much more detailed than Hinayana. Cái Đại thừa, thiền Đại thừa nó rộng mà nó đầy đủ hơn là nguyên thủy nhiều nữa. Okay. Okay, so meditation is to learn to concentrate your scattered mind. Thành cái thiền là quý vị tập trung cái tâm tán loạn của quý vị. The nature of your existence is you are easily scattered. Cái bản tính cuộc đời chúng ta là rất dễ mà bị phân tâm. Yeah? So when you find yourself scattered, khi mà quý vị thấy cái tâm mình bị không được chú tâm được, thì phải nhớ thiền, then you have to meditate. That's all. Phải biết thiền thôi. Alright. And distractions, you are all very easily distracted. Chúng ta rất là dễ mà bị tán loạn. Như là like down feathers of wild goose, giống như là cái lông ngỗng vậy đó. And if you allow them to fly off unrestrained, they will confuse you. Mình để những cái sự tán loạn của óc quý vị mà không kềm chế tới nó là quý vị mất cái tự chủ của tâm của quý vị. And that's why we call it monkey mind. The Chinese call it monkey mind. Bởi vậy bên Phật giáo người Hoa ta nói là có cái tâm như con khỉ vì vậy. It jumps from branch to branch, nhảy từng cái cành tới cái cành khác, non-stop. Okay, that's the nature of our mind. Cái tâm chúng ta nó như vậy. Yeah. Tâm khỉ, the monkey mind. All right. And they appear, disappear more quickly than lightning. Nó thay đổi lẹ hơn là sấm sét. All right. 305. That's why, because our mind is so scattered. That's why to enter dhyana is very hard. Bởi vậy nhập cái định nó rất là khó. Because our mind is constantly agitated by so many things. Để cái tâm chúng ta nó bị dao động liên tục, thành rất khó mà nhập định. And the professionals, they do it by sustained attentiveness. Là cái người mà dân tu đó, dân chuyên môn đó, ta tu bằng cách là
bằng cách là chú ý, sustain attentiveness là chú tâm, càng ngày càng chú tâm thêm. And unrelenting effort meaning what? Và tinh tấn. Unrelenting effort means what? Vigor. That's it. You see the key now? You enter samadhi thanks to vigor. Thành cái vị thế hồi nãy thầy nói đó, cái vị nhập định là nhờ tinh tấn. Questions? Ai ta mang gì không? It's funny because, I have yet to, I listen to many Hinayana meditation teachers. Thầy nghe rất nhiều người, thầy dạy thiền nguyên thủy nghe. They taught about samatha, they talk about vipassana. Bên thầy dạy là thiền minh sát, thiền quán hơi thở, thiền mỉm cười, thiền ngồi tùm loạn sang ngầu hết đó. Mà không ai giảng được cái thầy rất là bất mãn từ lúc nhỏ bắt đầu tu. I'm very disappointed all these years that no one could answer my straight question. How do I enter samadhi? Không ai trả lời thầy một câu hỏi rất là giản dị. Làm sao con nhập định? Okay? By sustained attentiveness and unrelenting effort. Bằng cách là sustained attentiveness. What is sustained attentiveness? Cái gọi là cái chú tâm gọi là gì? What does it mean? Sustained attentiveness. What is that? See, it's an English translation, but what does it mean? What does it mean? Paying attention to the same thing Yes. without losing your attention. Yes. What is that? What is that called? Do 24/7. Yes. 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 What is it called? Single-mindedness and vigor. Nhất tâm và tinh tấn. That's all there is to it. It took me 20 years to understand that, and you were really unimpressed. Thầy tốn 20 năm mới hiểu được chuyện này, mà cái gì tôi cũng biểu môi. I'm so upset about this. Thầy rất là phiền não với chuyện này. Ta tốn 20 năm mới hiểu được cái chuyện này, mình giảng cái vị quý vị nghe cái vị kinh thường, biểu môi gì hay đó, tưởng gì hay ho. What's so big? What's so great about it? The Hinayana, what did they teach? Bên Nguyên Thủy nó dạy cái gì? Hả? They say, contemplate impurity, cái vị quán cái bất tịnh. You contemplate mindfulness, you mindful. Quý vị phải chánh niệm. Okay? Mindfulness is not going to bring you to samadhi. Cái chánh niệm nó không đem quý vị vào định được. Họ vẫn chưa tới đó. They're still not close enough. Họ còn xa lắm. They're still far away from entering samadhi. You're only mindful, you're still very far away from samadhi. You have to be single-minded and you have to be vigorous. Muốn nhập định là phải nhất tâm và phải tinh tấn. Okay? Now you know. Don't have to come to Saturday class anymore. Bây giờ cái biết không cần đi học thiền nữa. I just want to out of a job. What? How do you become single-minded? Did I tell you? That's the secret. Quý vị thấy không? I mean, you understand? Yes, sir. Lúc mình niệm Phật á, mình niệm với tâm tinh thần giống như là cái chết cái bao nhiêu mình mà thiền á, mình muốn cho mình mạnh. He says like you meditate as if you facing death. Thiền giống như mình đang thấy cái chữ cái chết nó sắp tới rồi, chết trước mắt mình thì dễ nhất tâm. Okay, correct. That's correct.
Yeah. You see, these the key to this is one single-mindedness, and the vigor is the key to entering samadhi, and that's a secret that no one could ever explain to me. Không ai giảng thầy được cái chuyện này hết. That's why I'm very disappointed. Okay? And there's more details. Còn có những cái chi tiết nữa. You enter samadhi, samadhi by eliminating the five objects. This is the Buddha's teaching, lời Phật dạy. Eliminating five objects, okay? Là bỏ cái ngũ trần. And you're avoiding the five things, tránh 5 cái chuyện, okay? And you use the five practices, và dùng 5 cái phương pháp. Okay? Happy? Thấy chưa? Isn't it clear to you? She said that as soon as I reveal the details, my Chan instructor walked out of here. Khi mà thầy tiết lộ cái bí mật này, cái cô giáo sư thiền của thầy biến mất ngay lập tức. Okay, 307. How do you eliminate the five objects of desire? Làm sao bỏ cái ngũ trần bây giờ? It's very detailed. It's just so fascinating. Quý vị không biết là những cái chi tiết này nó tuyệt vời hay sao? Yes. Ngũ trần. Ngũ trần. Trần ai là trần? Ngũ trần. Ngũ trần ai? Okay. Because, why is that? Because of the way you are wired. Tại vì cái bản tính chúng ta nó như vậy. In order to cure the illness, you need to know exactly the nature of your illness. Trước khi mà muốn chữa bệnh đó, ta phải biết cái bệnh đó là cái bệnh gì. Đồng ý không? You agree? He says, you are all sick because you are tormented by the five objects of desire. Quý vị bệnh hoạn tại vì bị cái ngũ trần nó làm tán hoạn tâm hồn của quý vị. The five objects of desire scattered you day and night. Ngày đêm nó tán loạn quý vị. Okay? And these, they pull us out of ourselves. They make us chase after them. Cái ngũ trần này nó khiến chúng ta, nó lôi cuốn chúng ta. Okay? And they become stronger and they progress like fever and magic. Và nó càng ngày nó càng mạnh lên, nó chồng chất lên nhau. They are layering upon themselves. Từng lớp, lifetime after lifetime, đời kiếp kiếp. Think about it. You have this picture. You have these infinite number of layers of the five objects of desires. Cái ngũ trần này nó chồng chất lên nhau, nó vô lượng vô biên từ đời kiếp kiếp này. That's why you are naturally scattered. Bởi vì cái bản tính của người chúng ta nào đó tâm nó rất là tán loạn. Okay, all it takes is one person to go crazy by looking at pink. Chẳng hạn như cái vị có những người thấy cái màu hồng một cái là I love it. Some others by red, người khác là màu đỏ, like a bull. Giống như trâu vậy, thì nó thích màu đỏ, nó bị màu đỏ. You see that? See, we have all these built-in handles, if you will. They hook us. The five objects of desires that has all these hooks. Lifetime after lifetime. Đời kiếp kiếp, nó chi phối mình. Isn't that amazing? No one talks to you like that. Không ai nói cái bí mật này hả? So
They use the analogies, họ cho những cái dụ như là bone not by a dog, chẳng như con chó mà nó gặm xương. Total waste of time, phí thì giờ, phải không coi Ngân? Người mà thông minh đi ngậm xương làm cái gì? Why would you chew a bone? Or birds fighting over meat, hoặc là chim mà nó giành thịt. Okay? Or you burn by a torch by the wind, carried in the wind. Mình bị đốt cháy như là cầm cái đuốc mà đi trong gió nó thổi. Okay, it's inevitable. Quý vị cầm cái đuốc mà đi gió nó thổi, đương nhiên nó sẽ bị đốt rồi. Yes. Or you are stepping on a poisonous snake, hoặc là mình lấy cái chân không của mình, your barefoot right now, you step on a poisonous snake. Cái chân không mà mình đạp lên con rắn, rắn độc. And we pursue futile things like money, hoặc là mình đi truy cầu cái mà chuyện vô duyên lãng xẹt như là tiền bạc. Okay? Yes. Money to print sutras, tiền để mà in kinh. Total waste of time. Rõ ràng nó phí thời giờ của mình. Yes. Or short-sighted, là cái short-term loan, giống như mượn tiền vài ngày. And the foolish people, and don't be offended folks, you know the only ones. Quý vị nghe đọc cái câu tiếp này đừng có buồn. Là những cái người mà ngu si mới là truy cầu những cái ngũ trần, và cái tử thần nó tới mà không biết, bất ngờ nó tới. So we are all pursuing the five object of desire, and death comes and we don't even notice it. Yes? Shall we go on? Or is it enough for this week? Thêm nữa là vì nghe vậy là chán đủ rồi. More? Okay, one more. And you die, you still crave the five object desire. Cái mà tội nhất là chúng ta chết vẫn còn tham cái ngũ dục. Okay, and that's why we suffer our entire life. Vì vậy chúng ta cực khổ cả đời luôn. Okay. Or another more analogies, những cái ví dụ khác. A man, a crazy man who liked some beautiful fruit, climbed up a tree, ate the fruit, and refused to come down. Như một cái người điên mà thấy cái trái cây đẹp, leo lên cây, ăn được trái cây xong rồi không chịu đi xuống. He got it, what he wanted already, and yet refused to let go. Mình được rồi, mình không chịu xả nó nữa. Okay. A tree was cut down, and when he fell out of it, he broke his head and died painfully. Và cái cây cuối cùng nó bị chặt, hoặc bị gió, bị mưa nó thổi đi, nó gãy, nó búng cây, nó búng rễ, và ông rớt xuống và ông bể đầu và chết vì vậy. And he died uselessly. Sống chết một cách vô ích. And goes for all the five object desire, là nó liên quan tới năm cái ngũ dục. What are the five object desire? Ngũ trần là gì? What are they? The sound. The sound. That's an object of desire. We seek after sounds. Quý vị tìm cầu những cái âm thanh, đúng không? What kind of sounds? For some, có nhiều người are words of praise. Người đó thích được khen. Yes?
Some like to be scolded. Có những người muốn được mắng. Yeah. Some people is classical music. Có những người gọi là nghe được nhạc đời xứ. You see that? The sound. We always seeking sounds. Agree? And there's no, I mean the smell. Okay? The smell. Những cái hương vị. The taste. Hương vị ăn. Like, what do we have today for lunch? Ngày nay món ăn gì ngon nhất? Let's have a survey. Bữa nay quý vị thích món gì nhất? Can we have a survey, please? Today, what do you like most? Which dish is the best? Giơ tay nói. Yes? Everything is good today. Món nào nó cũng ngon hết đó. Agree? Wait until next weekend. Đợi tuần sau quý vị sẽ thấy 40 more concessions, 40 cái gian hàng khác nhau này. Okay, and what else? Sights, những cái mà beautiful things, những cái đẹp. Yes. Okay, and finally, còn gì nữa? Objects of touch, những cái mà what's the nature that we like? Mình thích cái loại gì? Two things, two characteristics of the thing, objects of touch. Yes, soft and not warm. Là nó mềm mại và không phải là ấm, không phải là nóng. What is it? Form and mass. What? Form and mass. Form and mass. No, we need an adjective. Mình tìm một cái chữ. This is the Buddha's teaching, not mine. Thầy không có chế chừng này. Cái này Đức Phật giảng rất là chính xác. He says, we like objects that are excellent. Okay? Là nó mềm mại và nó hỏa. Rủ hỏa. Nó trơn tru. Oh, excuse me. Nó trơn tru. Okay, let's move on. Okay? The Buddha says, we are very attached to mình rất là, con người đó, nó rất là thích cái đồ mềm mại và nó trơn tru. Rủ hỏa. Okay? Soft and smooth. Okay? And 309, tấm 309. The interesting thing is that these five objects only pass through your mind for one instant. Cái đặc biệt là những cái ngũ dục này, ngũ trần này đó, nó chỉ đi qua cái óc quý vị có một giây lát thôi. Okay, and they disappear, and yet they create suffering for you. Nó đi qua một tí thôi, nó có thêm một chốc lát thôi mà nó tạo biết bao nhiêu khổ sở cho quý vị. Okay, and the analogy is like a knife coated with honey. Giống như đây là những cái dụ của Đức Phật dùng. This is an analogy the Buddha used to describe this process. It's fascinating. Okay, he says like a knife coated with honey, giống như cái dao mà trét mật lên. And you lick it because it's so sweet. Liếm và nó ngọt. And you cut your tongue. Liếm mà cắt cái lưỡi. Okay? And you're not even aware that the tongue is severed. Cắt một cái mà không biết cái lưỡi nó bị cắt luôn. And if you pursue the five objects of desire, và nếu quý vị chỉ truy cầu cái ngũ dục thôi, you're closer to the animal state. Quý vị sống như thú vật vậy. Because that's what animals do. With all due respect.
mặc dù không có gì khinh thường súc vật hết. Súc vật nó tìm cái ngũ dục. Animals seek after the five desires. Master Shinche, can you share with us an American English expression to describe these states of animalistic desires? Okay, very good. Next. Okay? And that's why the wise man, avoid the five objects of desire. Cái người mà có trí huệ né cái ngũ dục. All right? Any question? Ai thắc mắc gì không? How you avoid the five objects of desires? Let me check first. This is a theory, sir. We're not sure how to do it. How do you avoid the five objects of desire? My God, why do you keep on asking questions like that? You know, we got up at, most of us got up at 4 in the morning, you know. It's like a very long day for us. Người xuất gia chứ người thức dậy 4 giờ sáng vậy đó. Yes. Yes, sir. How do you avoid it? Actually avoid five objects of desire, but you can lessen your attachment. With willpower. He says that you cannot avoid the five objects of desire, but you can lessen your attachment to five objects of desire. Mình tránh không được, nhưng để mình bớt cái sự chấp trước. Đồng ý không? Anyone agree or disagree? Yes? How do you build up now to the point where, see, the five objects of desire are so bad. Rõ ràng mình nói 5 cái tấm vừa qua chứng minh quý vị thấy Đức Phật nói là cái ngũ trần đó, nó rất là tai hại. It's so bad, the five objects of desire. You know, beautiful women, Tây Thi. Case in point, you know, Xi Shi in the Chinese, remember anecdote, beginning 2 hours ago, 2 giờ trước thầy nói cái Tây Thi, very bad. Beautiful women, very bad news. Okay, đàn bà đẹp rất là tai hại. Okay. Good food. What do you like? Sushi or caviar? Or champagne and caviar? Very bad. Okay. Cái đồ ăn ngon rất là tai hại. Yes. What else? Money. It's okay. Money okay. Tiền exception. Okay. Yes. So how do you avoid it? How do you avoid the five objects of desire? Yes, ma'am. Develop your samadhi power, go into the formless realm. But this is before you can enter samadhi, you see. It's a chicken and egg problem. You have to avoid the five objects of desire in order to enter samadhi. Cái vấn đề quý vị thấy không? Đức Phật dạy quý vị phải tránh cái ngũ dục mới nhập định được. Thì vấn đề ông hỏi, he's very smart. He says, you beat around the bush for five slides now. Tell me how I to eliminate the five object desire. Ông khôn lắm. He said, my time is running out. I think. You're supposed to be insulted. Hết thì giờ đó, người ta cuộc đời ta ngắn ngủi. Yes, sir. Thầy, trong mấy cái cảnh nó năm cái giác quan mình nó báo cho mình cái đó là mình thích. Yes. Mình tham nên mình sắp lên thì Đức Phật trong kinh 42 cái gì của Đức Phật 42 chương của thầy. Vậy chưa? Dạ. Đức Phật biểu đừng có tin cái cảm giác nó giả, nó không thật, đừng có tin nó làm sắp lên đó, lại quên nó đi. He said all these feelings are not true, forget them. That's why he's a monk. Bởi vì ông là xuất gia rồi. But what about the rest of us? Chỉ cái người mà phàm phu như chúng ta sao? The rest of us who are flesh people in the flesh who have so many desires. Những người chúng tôi có nhiều cái tham dục dễ sợ lắm. You know, what do you do? The answer is, thank you for asking the question. Believe me, he's a plant. Cái ông này đó là xếp đặt trước hết rồi. You reject colors.
Okay? You reject pleasant sound. You reject pleasant smell. You reject pleasant taste. You reject pleasant. Mình từ bỏ những cái màu đẹp, mình từ bỏ những cái âm thanh hay, mình từ bỏ những cái mùi nó thơm, mình từ bỏ những cái hương vị nó ngon, mình từ bỏ những cái gì mà mình thích rờ. Có nghĩa là sao? What does it mean? In summary? Xuất gia. Become a left home person, she says. Ah, that's my disciple. Đó đệ tử của thầy. Okay? You say, is that all? Is that all? If they give you Teti, Sishu, is that all? There's 3 more like you. Is that all? Biểu môi. What's close enough? You first start that and then you reject later. Rồi sao bỏ? You recognize what you like and you recognize it is a weakness. Thấy cái gì mình thích, cái đó là cái khuyết điểm của mình. For example, ví dụ, okay? You love your children, thương con mình. Con hả? Okay? You know what's coming, don't you? Your wife? Vợ? Forget it. Tây thi, forget it. Okay? Thân Hương, muốn bỏ gì? Xin sang, who would you like to drop? Huh? Anyone, your personal thing you feel you need to drop. Thầy quý vị, it's not possible to drop all 5. This is what it's not in the slides. Cái này không nói quý vị. Làm sao bỏ 5 cái? 5 is too many. Quý vị đồng ý không? It's not realistic to drop 5. You understand? Cái này lý thuyết thôi. This is theory says you need to drop 5. But you know what? You drop only 1. It's not 5, it's 1. Which one? Bỏ cái gì? Khi bị bỏ 5 cái nó nhiều quá, it's not possible, không thể nào làm được. I assure you, agree or disagree. Come on, you can drop your children, but certainly not your wife. Come on. Mình bỏ con mình được, sao bỏ chồng mình được? Come on, cái đó không thể nào chấp nhận được. You see, if you have to drop one, which one is it? I ask you. You bless what? Touchables? Ông bỏ những đồ ông rờ. Yes? Who else? Anyone else? Taste. Ah, hương vị. Agree, disagree? Huh? You know, the funny thing is this is what is not. This is why, that's why Nagarjuna is too theoretical. Bởi cái ông Long Thọ, ông giỏi thiệt. He's incredible. This guy has beautiful brains. Cái óc ông giỏi dễ sợ đó. But he doesn't know, he lacks the real world experience. Cái này cái lý thuyết thôi. Quý vị mà sao bỏ 5 cái được? Đâu quý vị làm cái gì? When you do this, when you try to give up 5, you find out you need to only give up 1. Thường quý vị chỉ bỏ 1 cái thôi. Không cần bỏ 5. You don't need to give up 5. Don't be discouraged. Đừng có thấy 5 mà nản chí. For some people, mọi người, it's about giving up what? Money. I'm kidding. Funny. He likes it. It turns out, sự thật là như vậy, cái thực tế như vậy. This is why I said Nagarjuna is too much. Cái này, because it's taken from Nagarjuna. He's a brilliant mind. Óc nó cũng giỏi dễ sợ.
Để ông giỏi cái lý thuyết thôi, ông không hiểu cái thực hành. He doesn't know how to execute. He lacks experience in execution. Okay? When you execute, you drop one only. Xả một thôi. Which one? Which one? Pleasant touches. Ông bỏ thứ 5. Yes. Anyone? Yes, sir. Your wife, yes. Bỏ vợ. Yes. What else would you like to drop? He said desire. Yes, sir. I mean, he means sex. What are you most attached to? Excellent. It's not 5. Forget 5. 5 is chaos. Quý vị tu mà quý vị bỏ 5 cái là quý vị loạn sa ngầu lên, quý vị không thể nào tu được. You cannot do it. You drop the one that comes to your mind. Is it clear? You sit there and you are, oh, this is so nice. And then what do you see? An image of your beloved husband. That's when you drop it right there. Ngồi đó mà thiền, cái tư tưởng nó tới, chặt nó, xả nó biểu môi. Is that all? You understand it? He categorizes into the 5 objects. Ông này ông chia ra 5 cái. But it's too complicated. Như vậy nó khó quá đi. It's too complicated. You say, this is it colors? Let me tell you. I'm proof to you. It's not BS. I'm not BSing. Let's say you meditate. You have this appear in front of you. Quý vị đang ngồi thì những cái hình nó hiện ra trước mắt quý vị. Do you sit there and you say, is this colors or is it touch? Cái này là màu hay là cái này là cái đồ nắm? Cái này when you color is beautiful, you touch is very cool on a day like today. It's very nice to the touch. Okay, which one is it? Doesn't matter. Drop it. I have a comment. Yes, sir. It must be funny. I was in it with India, and the Indians, that's an Indian trait of categorizing things in infinitesimally small, detailed and points of separation. It's just what they do. That's a national characteristic, and so that's how he does it. That's how he expresses it. Yeah. Because he doesn't know how to get rid of all 5. You cannot do it like this. You cannot do 5. You only do 1. Thành quý vị hiểu, cái ông này là ông giỏi dễ sợ, nhưng để ông không biết làm, thành ông nói cái lý thuyết thôi. Làm phải 1 thôi. You only do 1. Okay? You don't do 5. You drop whatever comes to mind. That's the first starting point. And then there's another step. Yeah. There's a very important step as well. Nó còn có cái phần thứ nhì nữa. Nhưng nếu ngày nay bụng như sao nó nhức đầu. I don't feel well right now. Okay? You do it. I give you the clue. You do 1. And then you understand the next step. Khi bắt đầu một cái thôi, rồi cái tự động quý sẽ thấy được cái bước thứ nhì. You naturally see the second step. Okay? You understand? If you try, you sit there and you categorize this, you're going to be in big trouble. It doesn't matter. Touchable, it doesn't matter. You know the funny thing, sir? You look at this as touchable, then you don't, I just proved to you it's also linked with colors, with form. Okay? So it's very difficult to differentiate the sound, the smell, the taste, and all those things. It's too convoluted. It doesn't matter. What comes to mind, that's it. My formula is a lot more effective than his formula. But his formula is better to explain to you what makes sense to you. This is good for intellectually explained to intellectuals. But for us,
You know, simple-minded people, meaning stupid people, naive people. Only one thing. Thầy nói về lý thuyết, ông này rất là giỏi, ông chia ra rất là cặn kẽ, rất là chi tiết. Điều cái đó là lý thuyết thôi. Lúc làm đó, cái gì mà chia chi tiết là cái gì chết. Và khó mà, bởi ông này ông chậm như vậy. He's very slow because of that reason. Too slow, chậm quá. Agree? Đồng ý không? We have to give you shortcuts. Thầy lười, thầy cho cái vị những cái đường tắt cho nó lẹ. You cannot do five. Làm năm cái nó chậm quá. Làm một thôi, I only do one. Okay? All right. No more question. We need to stand up. Do the rebirth transference. Okay? Mình đứng dậy, mình chấm dứt ngày hôm nay ở đây. Rồi đứng dậy làm hồi hướng công đức để giúp họ đi vãng sanh. All right. Thank you.